chào mừng mọi người đã quay trở lại kênh Cái Bè Quê Em. Hôm nay Trân sẽ làm món xúc xích cá viên chiên bằng nồi chiên không dầu, ăn kèm với bắp, dưa leo và nuôi chiên giòn. Chấm kèm với tương ớt nữa mọi người. Mời mọi người cùng xem và thưởng thức với Trân nha. Bắp vô luộc mọi người ơi. Bắp luộc xong rồi Trân vớt ra thôi. Thì nó ráo hấp dẫn. Trân nướng xúc xích ăn với cá viên. Trân nướng thử coi được không, còn không được thì mình chiên. Xúc xích với cá viên chín rồi mọi người ơi. Cá viên chín thơm ngon luôn. Vậy là mình không cần chiên cá viên bằng dầu ăn nữa. Ăn đồ dầu mỡ nhiều quá cũng không có tốt cho sức khỏe. Cá viên nở đẹp quá mọi người ơi. Mọi người ơi, Trân đã chuẩn bị xong rồi. Hôm nay Trân dùng các món xúc xích, cá viên chiên, bắp, dưa leo và sò chiên ngào đường gừng, ăn kèm với tương ớt màu đỏ hấp dẫn. Mời mọi người dùng chung với Trân cho vui nha. Trân sẽ ăn xúc xích. Ủa không, Trân sẽ ăn cá viên chiên. Mời mọi người nha. Cá viên chiên thơm, béo béo. Mặc dù là mình làm bằng nồi chiên không dầu nhưng mà nó vẫn có cái độ béo của cá viên chiên mọi người. Thơm, chấm với tương ớt, vừa ăn ngon lắm mọi người. Ngon lắm. Trân sẽ ăn bắp. Mời mọi người nha. Bắp ngọt lắm mọi người. Miếng đường ớt. Bắp này mình ăn không cũng được, mà mình ăn kèm với chứa tương ớt cũng được mọi người. Ngon, ngon lắm. Ăn kèm với dưa leo giòn giòn, ăn ngon lắm. Tại mình ăn đồ chiên nữa mọi người, ăn kèm với dưa leo với bắp mình nó đỡ ngấy, ngon lắm. Ngon lắm. Mình sẽ ăn thử cái này. Sò chiên ngào đường gừng. Tính gấp nhiều nhiều mọi người ơi. Hơi chói
đói mọi người thông cảm nha. Ngon lắm. Có mè nữa mọi người, có gắt mè nữa. Giòn, thơm gừng với thơm mè mọi người, ngon lắm. Này ăn nó có gừng ấm bụng mọi người, ngon quá. Cái mình uống kèm với coca. Nó sôi xèo xèo luôn rồi. Mời mọi người nha. Xúc xích mình có rưới mè lên nhìn cho nó đẹp với ăn nó thơm mọi người. Xúc xích mình nướng mình quét một lớp dầu điều ở trên đó, cái màu nó đẹp lắm. Mời mọi người dùng chung với Trân cho vui nha. Ngon lắm. Nó thơm, nó xém xém mấy cái đường mà Trân cắt mọi người. Nó xém xém giòn, chỗ xém xém ngon. Chấm với tương ớt ngon lắm luôn. Cha Trân đang xem tivi ở dưới nhà dưới mọi người, bởi hơi ồn cái tiếng tivi, mọi người thông cảm với mình nha. Ăn có mè nó thơm. Ngon quá. Bắp luộc ngọt.
Ngon lắm. Dít cộng ngọt. Mời mọi người. Mọi người, mình có tỉa hoa nữa, mình cắt hình chữ thập, nhưng mà cái lúc nó nở lên đó thì nó đẹp, nó giống hoa. Bây giờ nó bị xẹp xuống rồi, nhìn nó không giống cho lắm. Mời mọi người nha. Rồi. Cái này mình đậy hộp kín đó mọi người, là không có sợ nó bị mềm. Trong đậy hộp vẫn vẫn giòn.
Đúng rồi. Mọi người thấy miếng gừng thơm lắm luôn. Trân dùng xong rồi, Trân sẽ kết thúc video tại đây. Nếu mọi người xem video của Trân thấy hay và thích thì mọi người hãy nhấn like, đăng ký và chia sẻ kênh ủng hộ Trân với nhé. Chúc mọi người dồi dào sức khỏe, luôn thành công trong cuộc sống. Còn bây giờ chào tạm biệt mọi người, hẹn gặp lại mọi người vào lần sau.